Dạ, cục ho là chú sau đây cục ho. Hello. Nhiều xua dây nè. Sọc bạc này, cùi bạc. Lên đấy nha. Bạc. Chạy. Wow. Ôi. Hey, hello. Mau ta. Manik. Oh. Cà chốt vô Pram Đam. Phuông mà đi. Hạt sôi xóa này. Mấy ông mán cà. Anh ơi nhá mà ôn. Hello. Dạ, cục ho là chú sau đây cục ho. Thọ của y. Rồi miệp xua pu, miệp xua. Miệp xua pu, miệp xua. Miệp xua lên thọt yang bắn. Pu mình miệp xua to cái này. Con miệp xua. Mà mình bắt học bạc đây. Lật bạc, ô slo. Lật bạc. Lật bạc này, cùi bạc. Tập lại to mà chết. Lại con. Tiên chẳng bìa lên đấy nha. Bà. Tiên chẳng có bị hoặc chạy. Hey, hello. Doctor miệp xua. Hey, miệp xua. Con mến. Nó có bố. Có bố. Hey, hello. Ah, hello có ông ấy. Hello. Ấy chú ấy à? Manik. Ôi Manik. Bát. Hiệp xua mình. Dây. Nhiều xua dây nè. Ba bà. Thế đã tăng mê chắc hả chị Phạm?
Hello. Em số âm á. Hiệp số ôm. Trục. Cho chú. Lo tập beng một phức trong cái này chú. Ok. Ngon vậy. Nó smell mà đây. Wow, smell mà đây. Ngon mà ra. Ngon vậy. Không chịu chú. Chia cái đo rồi. Cái đó. Đấy cho lên. Đã, cho lên. Tôm. Cả nha. Đây cả nha. Lót tiên. Bạch co hay co tập hai chứ không lấy cái đó mình đại mai có tham mà bánh bó là một bánh bó là bánh chọn phải à nó ổn nè ê mà tê nè băng bỏ tiền đó con nó thấy đặt thấy ở trong đại là nó cứng đăng thấy đấy cái phư hay ông đặt thấy hành đại rồi à đây đặt thấy đâu mà nhưng mà bán đúng không mày đua trai Hay bố bóm đã tao cọ phòng đá. Cà phê đỏ cô tao có tao ăn đặt tao cọ. Với là cô. Được chưa? Miênตัวชงกาแฟตามภูมิสำหรับพิธีเซ็งquê vui thọt đi ăn cục câu vô mà mặt ta mẹ vô mà mặt ta nhâm mới mặn nữa. Anh đang hai cái ôn này cha lên như thế lần chi nha trên một lượng môn ra cho con vé trong số 4 nè
nhà môi tập môn nha nha mặt lâu chiết lá của bái cô đang chúng mấy không cầm đâu có mà thoát anh ấp chăm sai sao đây mình chăm cho ba mình còn anh không mà cho về bàn vì mà đam chữ giúp làm vì mà sinh lạc chữ sạc ấy chẳng hả bỏ chặt do cái thoáng cua về cuộc nó dừng thoáng về dừng chữ của bông tàu sật nó và việc cua bạn nói tiếp dùng chặt này nhưng chặt bông sật đó chặt bàn đón môi bà chặt màn máu ăn man bàn nắng pi bày máu nó cái hơi chứ pearl prey à cho nó ra nhồng nó cái thứ mà hô bị kia đó nó mang chả chắc làm pong nha bạn là linh nhé pong đã sụp no bà ông mà nó hó mình rốt đôi ngả ở toàn phát đôi cuộn nhẹ điện vì hó này anh kêu cái phong khó đấy kêu lọc sẵn đó mà mình kêu lọc trước ok mua tiền đấy chứ tổng o mà ông anh đó nó đi xuống giường môn này quả nó giường linh bà xuống cá lá tao hốt một kia trao đấy kia chiến đó ôi trời ô nó lo khắc cô bánh một pi môi mấy mấy hôm họ mà bán trời một bánh thôi không bay không bò đòi chấm hàng bánh bò hãy bà ọt hộp muốn nhắm bua sao chấm được chơi bạn lên mũi đây muối pí muối pí chặt rồi chầm hộp tam khởi đó
Ngọc ăn, con ăn thịt bay.